Đã review nhiều loại đồ ăn vặt, nhưng đây mới là sản phẩm khiến Chiến Thần Hà Linh phải tấm tắc khen ngon và đánh giá 9,5 trên 10 điểm. Mới đây, trên trang cá nhân của Chiến Thần Hà Linh có đăng tải một video review về bánh tráng phơi sương nhà Tiger Food. Điều đáng nói là trong suốt quá trình trải nghiệm, cô nàng không ngừng đánh giá cao và yêu ái đặt 9,5 trên 10 điểm cho sản phẩm này. Sau khi video được đăng tải không lâu, combo bánh tráng Tiger Food nhanh chóng trở thành hiện tượng trên TikTok Shop. Đặc biệt, không ít bạn trẻ và các TikToker đã mua sản phẩm sau khi thấy video của Chiến Thần Hà Linh và họ đều bị hấp dẫn bởi những gì em bánh tráng này mang lại. Hiện tại, combo đang được nhà Tiger Food ưu đãi, chỉ có giá từ 50k.